Hôm trước trong bài pháp thoại bằng tiếng Anh chúng ta đã nói tới sự thực tập quay về nương tựa nơi hải đạo tự thân. Và sự thực tập này coi như là sự thực tập trở về nương tựa nơi Bụt, nơi Pháp và nơi Tăng. Đạo Bụt là một cái kho tuệ giác rất lớn. Và kho tuệ giác này nó tràn đầy cái tính cách nhân bản. Nhân bản có nghĩa là con người là cái nền tảng, con người là cái gốc gác. Và chủ nghĩa nhân bản ở trong đạo Phật rất là sâu sắc, rất là vững chãi. Đức Thế Tôn có dạy rằng mỗi người đều có Phật tánh. Có nghĩa là mỗi người có cái khả năng giác ngộ thành Phật, chuyển hóa những khổ đau. Và cái Phật tánh đó, Buddha Nature, nó nằm ở trong chính con người, mà không cần phải đi tìm ở ngoài. Tất cả chúng sanh đều có Phật tánh, đó là lời tuyên bố của kinh Pháp Hoa. Ngay trong đạo Phật Nguyên Thủy, chúng ta cũng được nghe nói tới cái tâm sáng chói. Tâm sáng chói đó tức là Phật tánh của mình. Vì vậy cho nên có rất nhiều người ban đầu tới với đạo Phật đó, thì đi tìm Đức Thế Tôn có thấy là như là một cái năng lượng ở ngoài mình. Và tìm nương tựa nơi Đức Thế Tôn như một cái năng lượng có ở ngoài mình, gọi là quy y Phật. Nhưng sau một thời gian học hỏi thì thấy được rõ ràng hơn. Và thay vì đọc quy y Phật thì đọc từ quy y Phật, tức là trở về nương tựa nơi cái Phật tánh của chính mình. Quy y Phật với từ quy y Phật là hai cái giai đoạn của sự thực tập. Và biết rằng mình có cái năng lượng của Tam Bảo ở trong mình, cho nên mình trở về và mình nương náu, mình tìm sự gia trợ ở nơi cái năng lượng đó. Năng lượng đó là năng lượng của Tam Bảo. Và cái giáo pháp của Đức Thế Tôn về trở về nương tựa để hải đảo tự thân đó, nó có nghĩa là mình có niềm tin nơi cái năng lượng Tam Bảo có trong trái tim mình. Mình trở về với tự thân và mình an trú trong cái hải đảo đó, không có bị sóng gió của cuộc đời nó làm cho chìm đắm và trôi lăn trong biển khổ. Vậy cho nên quý y trở về hải đảo tự thân là một cái hành động căn bản mà chúng ta thực tập hàng ngày. Cố nhiên là trong bữa công phu sáng, trong bữa công phu chiều chúng ta đọc từ quy y Phật, từ quy y Pháp, từ quy y Tăng. Nhưng mà chúng ta không có thực tập quy y chỉ ở trong cái bữa công phu đó, mà chúng ta thực tập quy y trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày. Khi đứng, khi ngồi, khi ra, khi vào, khi ăn, khi uống, khi làm việc.
chúng ta đều phải đặt mình trong sự che chở của Tam Bảo. Và như vậy quay về nương tựa Hải Đạo Tự Thân, tức là quy Tam Bảo một cách thường trực 24 giờ trong một ngày. Trong bài pháp thoại bằng tiếng Anh vừa qua thì chúng ta cũng có học được rằng nhiều khi chúng ta muốn đi tới, muốn thiết lập liên lạc tốt với người kia, muốn tiếp xúc với những cái mầu nhiệm của thế giới, muốn đi tìm cái chân, cái thiện và cái mỹ, nhưng mà chúng ta không có thành công được. Mà càng cố đi tới thì chúng ta càng thất bại. Trong chúng ta người nào cũng đã có kinh nghiệm đó rồi. Nhiều khi chúng ta rất là muốn đi tới với người kia, làm hòa với người kia, khám phá được những cái mầu nhiệm của người kia. Có khi chúng ta muốn đi tới với một cái thiện chí để hòa giải, để cộng tác, và để thừa hưởng cái đẹp, cái lành, cái thật mà chúng ta đang còn thiếu. Nhưng mà càng đi tới từng nào thì ta càng thấy thất bại từng đó. Và vì sự thất bại đó cho nên chúng ta đổ lỗi cho cái người đó, cho cái nhóm người đó, hay là cho những cái sự vật đó mà chúng ta muốn tìm tới. Ngay cả cái đẹp, cái lành và cái thật cũng vậy, chúng ta tìm tới thì chúng ta không có thấy đẹp, không thấy lành, không thấy thật. Là tại vì chúng ta không có khả năng để đi tới. Và vì vậy cho nên chúng ta phải đi lui trước khi chúng ta đi tới. Và đi lui ở đây tức là trở về với con người của chính mình. Mình phải trở về nương tựa nơi Hải Đạo Tự Thân trước. Mình phải trở về quý y Tam Bảo trước khi mình có thể đích thực là mình. Mình chưa là mình đó, thì mình càng đi tới càng thất bại. Bởi vậy cho nên mình phải trở về với mình để mình phục hồi được chính mình. Thì khi mình đã là mình được rồi thì sự đi tới mới thành công được. Ở Tây Phương, nhất là bên Mỹ, họ có cái câu rất là tức cười là nói you cannot get there from here. Tức là anh không thể tới đó từ đây được, anh thể đi tới đó bắt đầu từ đây được. You cannot get there from here. Rất là tức cười. Nhưng mà nghĩ lại trong cái trường hợp này nó rất là đúng. Mình là ở đây và cái đó nó gần xịt vậy mà mình đi tới không được. You cannot get there from here. Từ đây mình có thể đi tới đây được. Thì mình cũng thấy như vậy. Mình có rất nhiều thiện chí muốn tới với người đó để hòa giải, để kết thân, để biến người đó thành người bạn, để biến cái đoàn thể đó hay là cái cộng đồng đó thành một người bạn. Mình muốn đi tìm cái chân, cái thiện, cái mỹ, nó gần sát bên, vậy mà đi tới không có được. Là you cannot get there from here. Từ đây mình có thể đi tới đó được. Là tại vì từ đây mình chưa phải là mình. Mình chưa phải là mình. Và vì vậy cho nên mình phải đi về mình trước. Đi về mình trước.
trước khi mình có thể đi tới. You cannot get there from here. You have to go back to yourself in order to be able to get there. Từ đây mình có thể đi tới đó được. Mình phải đi lui trước. Và đi lui đó tức là trở về với hai đạo tự tại, trở về để khám phá được con người đích thực của mình, trở về để mình có thể đích thực là mình. Thì tất cả chúng ta, người nào cũng đã có kinh nghiệm này. Chúng ta sống với nhau mà chúng ta không thấy được cái đẹp của nhau, không thấy được cái sự quý giá của nhau. Chúng ta lờn. Rồi bắt buộc, thời thế bắt buộc có một lúc đó chúng ta phải xa nhau 2 tháng, 6 tháng, đi Việt Nam, đi Đài. Rồi trong cái thời gian đó mình không được gần gũi, mình không được thấy mặt cái người đó, mình không được nghe tiếng người đó, rồi mình mới thấy rõ ràng là cái người đó quý giá cho mình biết bao nhiêu mà kể. Tại vì lúc đó mình trở về mình có thì giờ để suy nghĩ, để chiêm nghiệm, để nhìn sâu. Và vì vậy cho nên cái chuyện mình muốn đi tới chưa chắc là được, mình phải đi lui trước khi mình có thể đi tới. Chúng ta đã học kinh người biết sống một mình. Người biết sống một mình tức là người biết trở về với hải đạo tự thân. Và khi mình trở về được với mình thì mình bắt đầu là mình nuôi dưỡng cái chất liệu mình ở nơi mình. Và khi đó mình sống một cách sâu sắc. Mình tiếp xúc với mình một cách sâu sắc. Mình tiếp xúc với tự thân một cách sâu sắc. Và khi tiếp xúc với tự thân một cách sâu sắc rồi thì tự nhiên mình có thể tiếp xúc được với thế giới mà mình cho là bên ngoài. Và kinh người biết sống một mình dạy chúng ta phải luôn luôn trở về sống với hải đạo tự thân. Và trở về sống với hải đạo tự thân không có nghĩa là mình cắt đứt liên lạc với thế giới bên ngoài, với người kia. Khi mình trở về với hải đạo tự thân rồi thì mình trở nên giàu có, trở nên vững chãi, trở nên sâu sắc. Và nhờ cái giàu có vững chãi sâu sắc đó mà mình có thể thấy được cái thế giới bên ngoài. Mình có thể thưởng thức được, mình thấy được, đánh giá được một cách đúng đắn cái thế giới bên ngoài, cái giá trị của người kia, của cộng đồng của mình và của thế giới bên ngoài. Và đó là sự tuy gọi là trở về nhưng kỳ thực là đi tới. Tại vì không có sự trở về này thì không có sự đi tới. Sự đi tới này luôn luôn là thất bại. Khi nào trở về được thì sự đi tới mới thành công. Nhưng có điều là mới trở về thôi. Mới trở về thôi. Chưa đi tới gì hết mà mình đã có thể tiếp xúc, đã có thể thiết lập được cái liên hệ tốt và thành công rồi. Rất là lạ. Chúng ta là hai người bạn hay là chúng ta là hai người, một cặp vợ chồng, chúng ta là một cặp cha con. Chúng ta sống với nhau nhưng mà chúng ta không có cái khả năng trở về với hải đạo tự thân. Cho nên đời sống của chúng ta không có giàu có, chúng ta không có gì nhiều để hiến tặng cho người kia. Không có gì để cho nhau.
tại chúng ta rất là nghèo nàn. Trong thơ, trong nhạc Việt Nam hay nói tới câu là còn gì để cho nhau đó, là tại mình nghèo nàn. Nghèo nàn là tại vì mình không có gì hết, không có gì hết thì lấy gì mình cho.